krom bachang krom akate đại ruộng nâu sập ngay nâu cầu tây phong hay miền đất khác nâu không tây phong kiểm soát nâu cầu tây nứng cứ rồi ngay thưa nội vô bay đầm bay đất cầm lau và thưa nội vô bay đầm bay bom plan về thế cam chỉ hay vẫn khơi nhá và rõ lực krom bachang tay tạm piu niu ở bờ tây đại chấm nuôi ở bờ tây đại toàn là cam á anh ông ơi cứ chỉ cáp cáp chân năng bay đó cam cổ khả đại ra thay ba bay bon prang prai nha đập bay tiện tiên nhẹ vi nhục mau bỏ tuân lời của thầy cam chi á không thua cho na không tổng nhận nô o tam đa bờ tây nè sọc chặt vô cam cổ dương sông kê ở cam cổ dương từ vua ca nơi bờ tây kê nơi chụp quân nơi gây ra đang nằm bay bạc prang chỉ ngồi chờ anh hỏi cửa tiên vô nơi công đi vi nhục tuân sen sen ở một bọt tuần nó cảm chí là bấy bằng ca ơn ca nghĩ ở vị trí bọt không ai là bấy rô ca nghĩ ở cảm cô không ai ban phư tại khả nạ đai cơ rộng bạch chăng mà chấm nuôn chiều xe cơ rộng mà tuần đất bọt bay chấm nón để dô bài bọt bía cứ ọt cao ấy bí nhung nhung thế nhưng khơi như tập hiệp chân năng bí bọn bạp bấy khơi như tự tự nhung nhung ca mà cô rộng chạc cầm bông thư ca tớ đánh kia tớ bất kia ơi kia chanh mà to và bà tớ cam bất phân nốt con lan xua ta là tớ phó chẩm nâng ấy đó cầm khó nẹ đại chanh mà thua có bà cam to và xên xên thì mùi krom à tay tạc khó mòi chẩm cổ chít đó để đặc nôm đòi tôn đất có bọt bay chẩm ngon xua ta bọn phô ôn cầm khó dương có chẩm nâng ấy mà thua phá chẩm bọn này dương cơ mơ nè ọt chẩm nâng ấy thế nẹ khá tớ rôn cổ bạn đây bạn chương lực buôn nẹ khá ai chlạc phần ông ca đi bọn đọc bầy nẹ na tôi thu khó trời nẹ na mơ xua ta krom chăng nẹ mơ nẹ khá ai bà chô mục nâng bắt bóng ca nghĩa đòi xa dương thư ca sọc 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 dương rọt trào ca nghĩa rọt tam krom chăng tơ vinh kê mình tụ chăng xa mơ nâng ấy cắp chăn năng bài của lúc này chăng là vô bài krom chăng mà tôi lấy đi cư chiên là vô bài cắp chăn năng bài bà bà là co, cam mà co chiên là vô bài nhô nhung việc không nó mi nhung nhung đập bay ở bờ lò co cam co cắt để được ở nắng ở bờ thảm bị bạc